Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình xin giới thiệu cho các bạn một dàn loa ray cấu hình là 95 triệu, 28 full 2 sub. Nếu các bạn có yêu mến sản phẩm thì nhớ đăng ký kênh giúp mình nhé. Xin cảm ơn các bạn. Và sau đây mình sẽ test thử cái dàn loa 95 triệu này cho các bạn xem như thế nào nhé. Đêm lạnh quá, sao em không về chung lối? Để bàn tay xoa ấm mái bờ vai. Đêm lạnh quá, sao đường về chia hai? Mà ngẩn ngơ ngã rẽ đôi bờ. Có lẽ nào ta thành người xa lạ khi đi tìm một nửa đời nhau? Có lẽ nào lần nữa chuốc thương đau, chia tay nhau sao không lời hò hẹn? Em chăn trở giấc ngủ muôn màn, anh một đời và viêu mệnh chẳng tan. Chẳng vỡ mãi nên hồn còn băng giá. Có lẽ nào em ngây ngô không hiểu rằng một ngày rồi đã cũng cần nhau. Xin cảm ơn các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.